đây đèn đỏ các bạn không được đi thẳng nha. Lúc trước thì nó sẽ có một cái bảng mà cho phép các bạn đi thẳng, nhưng mà bây giờ không còn cái bảng đó nữa nha. Là cảnh sát giao thông sẽ đứng ngay cái khúc cua trên kia và họ sẽ bắt các bạn bị lỗi vượt đèn đỏ. Họ sẽ đứng đây và họ sẽ bắt các bạn. Ở đây sẽ có một cái chốt giao thông ở đứng ở bên tay trái nè, các bạn để ý nha. Đại nào mà có hay đi đường này thì các bạn sẽ để ý cái chốt giao thông bên đó nha. Họ sẽ bắt các bạn mỗi lúc mọi nơi. Và thường thường sẽ có một cái chốt đứng ở trên đây, nhưng mà hôm nay thì không đứng. Bình thường họ sẽ đứng ở bên đó.